Chào các bạn, hôm nay Pin Hà Nội xin giới thiệu hướng dẫn các bạn cách sử dụng chiếc máy hàn pin CSD2. Đây là chiếc máy hàn pin có kích thước rất là nhỏ gọn, giúp chúng ta hàn các cực pin. Nó có thể hàn cái tấm cực dày khoảng 0,15 mm. Về cấu tạo thì chúng ta thấy rất là đơn giản. Chúng ta sẽ có hai cái chân cực này để hàn pin. Đây là bảng điều khiển và công tắc nguồn. Phụ kiện đi kèm nó sẽ có cầu chì, các cái cực thay thế, và đây là cái dụng cụ để các bạn tháo cái cực này ra. Ngoài ra thì các cái tấm cực để chúng ta hàn vào pin. Để sử dụng thì rất đơn giản, chúng ta bật công tắc nguồn lên. Tại đây thì màn hình LCD sẽ thể hiện cái công suất các bạn hàn. Với các bản cực dày 0,1 mm thì các bạn có thể để công suất là 20. Với các bản cực dày 0,12 mm thì bạn sẽ để 30. Và với bản cực dày 0,15 mm thì bạn sẽ để là 40. Dùng lên xuống này để điều chỉnh ạ. Tại hai cực đầu hàn thì các bạn để ý cái này có thể di chuyển được này. Và khi chúng ta đặt cái pin vào đây, chúng ta đẩy lên thì nó sẽ chính là công tắc để bật hàn, các bạn nhìn này. Đấy, đây chính là chúng ta thao tác hàn đính. Chính là công tắc luôn. Và cái thao tác đó chúng ta sẽ đặt pin và đẩy lên thì nó sẽ bật công tắc và hàn pin cho chúng ta. Đây là một viên pin và điện cực. Các bạn sẽ đặt cái điện cực này vào pin. Sau đó các bạn tì vào đây, tì vào cái cực này. Và chúng ta sẽ đẩy lên để nó bật công tắc. Như vậy là đã được hàn dính. Và chúng ta đã hàn xong. Cái điện cực đã được dính vào cái đầu pin rất là chắc chắn. Tương tự vậy tôi sẽ hàn đầu còn lại bằng cách là cắt cái này đi. Các bạn kiểm tra nếu cái vết hàn sâu quá thì chúng ta có thể giảm cái gì ạ? Công suất xuống. Ví dụ tôi để cho 35. Và chúng ta sẽ cắt cái điện cực này để hàn đầu kia. Tương tự tôi sẽ hàn cái đầu còn lại là cực âm. Các bạn cũng đặt như vậy. Bạn đặt song song với cực kia. Và đặt vào đây. Và sau đó các bạn đẩy lên thôi. Đây là cái vết hàn chúng ta vừa hàn xong, rất là chắc. Như vậy ta được hai cực vừa hàn chân. Biến một viên pin gài thành viên pin hàn chân. Làm tương tự ta với cái pin còn lại. Với cái điện cực này chúng ta sẽ dùng mỏ hàn thiếc bình thường để hàn cái chân điện vào trong cái điện cực này. Và đây là hai cái viên pin, tôi vừa sử dụng cái mỏ hàn này để hàn điện cực vào cái chân pin. Để tìm hiểu kỹ hơn về chiếc máy hàn CSD2, các bạn có thể truy cập trong web pinhanoi.com. Cảm ơn các bạn theo dõi, xin chào và hẹn gặp lại.